Mến chào các bạn. Có bao giờ các bạn có cảm giác mình là một người ăn nói không có duyên chưa? Nếu mà có cảm giác đó thì chắc chắn là nó không dễ chịu, đúng không các bạn? Đó có thể là sự chán bản thân, cảm thấy chán nản, bởi vì mình còn cảm thấy mình vô duyên mà. Và cảm giác rất là tiêu cực. Nặng hơn nữa, đó là đôi khi chúng ta nghe được phong phanh một câu chuyện nào đó nói về bản thân mình, kiểu như ui tao không nói chuyện với thằng đó đâu, thằng đó nói chuyện xàm, nói chuyện vô duyên bỏ mẹ. Hoặc thậm chí kiểu như là tao thà nói chuyện với cái đầu gối còn hơn nói chuyện với thằng đó. Đấy, và chúng ta có một cái cảm giác mình bị xa lánh, buồn lắm các bạn. Và nặng nề hơn nữa của cái việc cảm thấy mình nói chuyện không có duyên, đó là chúng ta cảm thấy rất là tự ti và không bao giờ dám nói bất cứ một cái điều gì cả. Bởi vì chúng ta nói ra chúng ta sợ bị cười, chúng ta sợ bị ghét, bị xa lánh. Thành ra ngày qua ngày chúng ta càng ngày càng ít nói lại, và từ từ nó trở thành một con người im lặng, trầm tính theo nghĩa tiêu cực và thậm chí là trầm cảm. Đấy, rõ ràng không có hay ho và không có vui vẻ gì cả. Và đó là lý do tôi làm cái video này. Bởi vì có một tin vui, một tin tích cực dành cho các bạn. Đó là chúng ta hoàn toàn có thể cải thiện khả năng ăn nói của mình từ việc không có duyên trở thành có duyên. Và đương nhiên sẽ có phương pháp và ví dụ thực tế cho các bạn. Đó là lý do có cái video này nha. Và tôi hứa với các bạn điều đó, tất cả những phần mà các bạn chuẩn bị nghe sau đây 100% là những kinh nghiệm của tôi. Và tôi chắt lọc lại những thứ dễ hiểu nhất để hướng dẫn với các bạn. Và tôi muốn các bạn tin rằng các bạn hoàn toàn có thể nói chuyện có duyên. Bởi vì nói chuyện có duyên, chúng ta có được rất nhiều những cái lợi thế trong cuộc sống mà những người vô duyên không có được. Vậy thì dạy gì mà không học, đúng không các bạn? Có thể thấy cái lợi ích đầu tiên đó là các bạn sẽ là những người được yêu quý. Tưởng tượng ngồi trong một cái đám người, một đám bạn nào đó, ai cũng trầm trồ và lắng nghe và mỉm cười và nương theo cái cảm xúc khi mà bạn đang nói. Bạn là tâm điểm thì nghe như vậy thôi là đã thích rồi, đúng không? Bạn có được cái sự yêu mến của mọi người khi bạn là một người nói chuyện có duyên. Và thêm một cái nữa đó là bạn sẽ rất thuận lợi trên cái con đường sự nghiệp, con đường làm ăn của mình. Bởi vì khi các bạn nói chuyện có duyên á, bạn đi vào lòng của người khác dễ lắm. Mọi người hiểu được bạn nói cái gì dễ lắm. Và bạn có được lòng tin của người khác cũng dễ lắm. Và sự nghiệp của các bạn được lợi rất nhiều từ khả năng ăn nói có duyên. Và một cái nữa cực kỳ quan trọng, đó là khi bạn ăn nói có duyên, bạn có thể bù được những khiếm khuyết khác của mình. Và nói thẳng ra luôn, nếu bạn xấu nhưng bạn có duyên thì bạn gỡ lại dư sức, người khác vẫn thích, vẫn yêu quý bạn, vẫn cảm mến bạn như thường. Đấy, thành ra cố gắng xem bài giảng này chậm và ứng dụng cho cuộc đời của mình. Bạn sẽ thấy được những cái sự thay đổi lớn trong cuộc đời của mình các bạn nha. Cùng xem. Mến chào các bạn đã quay trở lại với chương trình Bài học Kinh doanh. Chương trình được phát sóng vào 7 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên kênh YouTube của Web 5 Ngày. Chúng ta sẽ có 3 bước để xem chương trình. Nói 3 bước vậy thôi chứ rất dễ các bạn ạ. Bước đầu tiên đó là canh vào 7 giờ tối thứ Bảy. Bước thứ hai vào YouTube. Và bước thứ ba gõ từ khóa Web 5 Ngày. Xem video đầu tiên là các bạn đã xem được cái tập mới nhất của chương trình các bạn nha. Quay trở lại với chủ đề chính của ngày hôm nay. Làm thế nào để ăn nói có duyên? Thường đó, khi mà tôi làm những cái bài giảng về cái việc giải quyết một vấn đề thực tế nào đó, giống như là chuyện ăn nói vô duyên trong cái clip này, thì tôi sẽ chia bố cục bài giảng thành 2 phần. Phần đầu tiên đó là phần chẩn bệnh, và phần thứ hai là phần chữa bệnh. Chẩn bệnh có nghĩa là gì? Có nghĩa là chúng ta muốn sửa một cái khiếm khuyết nào đó thì chúng ta sẽ phải hiểu được mình sai ở đâu. Đó, lỗi của mình là cái gì? Bởi vì đôi khi người ta không phát hiện ra được lỗi của mình là chỗ nào. Đấy, thì tôi sẽ giúp các bạn chỉ được ra cái điểm đó. Nhiều người cứ nghĩ mình ăn nói nhạt nhẽo, ăn nói không có duyên, nhưng mà tóm lại cụ thể là vô duyên chỗ nào thì họ lại không biết. Đấy, phần 1 sẽ giúp các bạn nhận ra được cái lỗi của mình. Và đương nhiên phần này tôi cũng nói nhẹ nhàng vui vẻ thôi, chứ không có làm các bạn khó chịu đâu, nên yên tâm ha. Nhưng mà nó rất cần thiết, bởi vì các bạn hiểu được bệnh của mình rồi thì chúng ta mới qua được phần số 2, đó là phần chữa bệnh. Tức là những cái phương pháp, những cái kỹ thuật và những kinh nghiệm thực tế của tôi hướng dẫn các bạn biến bản thân mình từ một người ăn nói không có duyên trở thành một người ăn nói cuốn hút, và đương nhiên là có duyên nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ vào phần đầu tiên, đó là phần chẩn bệnh. Vào ngay các bạn nha. Vô. Hello các bạn, đây là phần chẩn bệnh, và trong phần này
tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách nhận diện mình thuộc cái tuýp người nói chuyện vô duyên nào nha. Và các bạn hãy thoải mái khi mà xem phần này nha. Chúng ta vui vẻ, chúng ta học được bài học và chúng ta nhẹ nhàng với bản thân, bởi vì một chút xíu nữa sẽ có cách để xử lý hết cái đống bệnh này nha. Cái bệnh đầu tiên khi mà chúng ta ăn nói vô duyên đó là cái bệnh nhạt nhẽo. Nói chuyện nhạt nhẽo vô cùng là vì các bạn thường xuyên nói những câu sáo rỗng không có ý nghĩa gì cả, nhưng mà nói riết quen miệng, người khác nghe chán lắm các bạn ạ. Tôi lấy một cái ví dụ, bạn có một cô bạn gái và cô bạn gái này 18 tuổi. Đợt vừa rồi thi đại học cái cô này bị rớt. Thì ngay sau khi mà cô đó bị rớt, cổ buồn lắm. Người đầu tiên cổ báo tin là bạn. Cổ tới cổ nói anh ơi em rớt đại học rồi em buồn quá. Thì bây giờ bạn lại nói thôi em ơi không sao đâu, cố lên, chuyện rồi gì rồi cũng sẽ qua, không sao đâu, có anh đây, kiểu vậy. Trời ơi, tôi nói thật với các bạn á, những cái từ các bạn nói á nghe qua thì có vẻ là động viên, là đồng cảm lắm, nhưng mà thật ra nó sáo rỗng lắm. Ai chả biết mọi chuyện rồi sẽ qua. Thậm chí có những cái câu kiểu như cố lên làm sao, đang buồn mà, cố lên gì. Trong những tình huống đó chúng ta cần phải biết cách nói chuyện để người ta được cảm thông các bạn ạ. Nếu không thì các bạn cứ sáo rỗng như thế này hoài, các bạn sẽ gây nên một cái tâm lý chán. Khi mà có chuyện lần sau thì cô gái đó sẽ không có tìm tới bạn mà tâm sự đâu. Và biết đâu xui cho các bạn, lỡ mà cổ đi tìm một cái chàng trai khác ăn nói có duyên hơn thì các bạn coi chừng đó. Đấy, nên là cái lỗi đầu tiên là sự nhạt nhẽo đến từ sự sáo rỗng. Mình nói một cái từ nào đó ra đao to búa lớn nhưng mà nó không có ý nghĩa gì cả, người ta không cảm được. Đấy, chút xíu nữa tôi sẽ chỉ các bạn cách để mà triệt tiêu cái sự sáo rỗng và nhạt nhẽo này nha. Cái bệnh thứ hai trong cái phần chẩn bệnh này đó là những người gọi là vô duyên. Tức là nội dung mà những người này nói ra nó theo kiểu đâm ban, đâm xuồng bể, nó xàm, nó vô duyên lắm. Nhưng mà nếu mà nó có thể tạo ra sự giải trí cho người khác thì không nói, đằng này nó tạo ra sự khó chịu. Tôi lấy liền một cái ví dụ cho các bạn xem. Giả sử một anh nhân viên bán hàng gặp một người khách hàng thì anh này hẹn khách hàng ở một cái quán cà phê. Và khi mà khách hàng tới, cái chị khách hàng tới thì anh thấy chị này đi một cái chiếc xe Mercedes rất là sang trọng, rất là ngon lành. Thì khách vào cái bắt đầu bắt tay, chị, trời ơi xe đẹp quá chị, mới mua hả chị? Cái chị trả lời đúng rồi em. Đó, thì tới đây thì không có gì cả. Đó, cái hai người mới nói chuyện qua lại, cái tự nhiên cái ông cô nội này tự nhiên chút nữa cao hứng lên, cái nói một cái vấn đề: ủa chị, dạo này em thấy có cái tình trạng này nè chị, có nhiều người sao thích khoe quá chị ha. Nhiều người không có tiền mà thì thôi cứ đi bình thường đi, tự nhiên cái đi vay tiền mua xe làm chi. Cái này em thấy là không được. Sau đó cái không biết cảm thấy làm sao á, cái rào thêm câu nữa: mà cái này em chỉ nói là thực trạng thôi nha, em không có nói chị. Nhưng mà thưa các bạn, nếu giả sử trong tình huống đó thì cái người được nói, cái người nghe trước mặt á, như là bị tạt một cái gáo nước lạnh vào mặt vậy. Như thể là nó đang nói mình vậy đó, rất là vô duyên. Và thưa các bạn đừng có bao giờ mà ngụy biện trong những cái tình huống như thế này. Kiểu như tính tôi ruột ngựa, tôi có làm sao tôi nói vậy, ý của tôi không phải vậy. Thưa các bạn, nếu như vậy á, về nhà chơi với giới, đừng có đi ra đường mà ngoại giao. Bởi vì khi mà các bạn ngoại giao với người khác, đặc biệt là người lạ, thì các bạn sẽ phải chấp nhận những cái quy tắc ứng xử và giao tiếp chung của xã hội, chứ không có vô duyên kiểu như vậy được. Và nhẹ đó thì người ta giận bạn, nặng thì người ta không có ký hợp đồng với bạn, bạn đối. Và nặng hơn nữa, người ta nói lại với sếp của bạn: thằng này vô duyên lắm, lần sau gặp đừng có cho nó đi gặp tôi. Thì sự nghiệp của các bạn sẽ hơi mệt đó. Đó là những cái kiểu nói chuyện đâm xuồng bể vô duyên, và nó lái theo một cái hướng nào đó mà gây sự khó chịu cho người khác. Thì các bạn có đôi khi vô tình như thế này không? Nếu có thì cố gắng nhận cái lỗi của mình, và một chút xíu nữa tôi chỉ các bạn cách xử lý nha. Bây giờ sẽ là cái bệnh cuối cùng trong cái phần chẩn bệnh đó. Cái bệnh này tôi gọi là cái bệnh tôm tớp. Tôm tớp có nghĩa là nói nhiều và dành nói đó. Các bạn có bao giờ cảm thấy rất mệt mỏi khi đi gặp một người mà người đó dành nói từ đầu tới cuối không? Thậm chí là bạn mới nói nửa câu là nó đớp liền. Thì nói với những người đó nản lắm các bạn, hay nó mệt lắm, toàn là mình nghe chuyện nó không à, chứ không đời nào nó nghe chuyện của mình hết á. Trời, nó nhạt vô cùng, rất là sợ nói chuyện với những người đó. Và tôi tin
khá nhiều người trong các bạn đồng cảm với cái việc đó. Tôm tớp là một trong những cái đỉnh cao của sự vô duyên, mà không phải là vô duyên thường đâu, mà là vô duyên thúi. Và thường thường đừng có ngạc nhiên nếu những người tôm tớp bị tránh xa trong cuộc sống. Tôm tớp mà tôm tớp hay á thì không nói, còn đằng này nói nhiều mà nói dai nói dở thì chán lắm thiệt. Thành ra nếu mà các bạn có dính phải một cái trường hợp như thế này thì cố gắng để ý nha. Chút xíu nữa tôi chỉ cái câu chút xíu nữa tôi chỉ, tôi nói cũng hơi nhiều đúng không? Và để tôi mong các bạn hiểu rằng mọi thứ đều có một cái giải pháp, đều có một cái cách xử lý. Vậy thì bây giờ gom lại, chốt lại 3 cái bệnh tôi cho là phổ biến để biến bạn là một người nói chuyện vô duyên. Thứ nhất, đó là bệnh nhạt nhẽo, nói những thứ sáo rỗng. Thứ hai là bệnh vô duyên, đâm xuồng bể, nói những câu xàm xàm mà gây khó chịu cho người khác, không có ý tứ gì cả. Và cái thứ ba đó là gì? Đó là tôm tớp, có nghĩa là dành nói nhiều quá. Và các bạn nói một mình thì các bạn nói nhiều không sao. Các bạn nói 2 người mà các bạn dành nói hết thì chết ha. Và các bạn nói trong một nhóm mà nguyên đám nó phải nghe các bạn trút bỏ nỗi lòng, giống như đổ rác thay giùm cho bạn vậy, mệt lắm. Và đừng có ngạc nhiên nếu bạn bị xa lánh. Rồi, như vậy là 3 cái bệnh, các bạn xem mình có dính hay không. Và nếu lỡ dính một hay là một chút xíu ở trong 3 cái bệnh này thì bây giờ chúng ta sẽ qua liền luôn phần số 2, đó là chữa bệnh. Những phương pháp để giúp các bạn khắc phục tình trạng này các bạn nha. Cùng xem. Xin chào các bạn, chúng ta đã quay trở lại với phần số 2 của chương trình ngày hôm nay. Như vậy là sau cái phần số 1 các bạn đã biết được những triệu chứng và được chẩn đoán chính xác. Thì qua đến phần số 2 này sẽ là kê toa bốc thuốc, hay nói rõ hơn đó là phần chữa bệnh cho các bạn. Để các bạn có thể chuyển từ một người nhẹ đó thì có thể bị nói là không có duyên lắm, còn nặng là bị cho là vô duyên thúi, trở thành một người nói chuyện có duyên hơn nha. Và trong cái phần này tôi sẽ giới thiệu đến các bạn 4 bước để các bạn làm được chuyện đó. Và mặc dù 4 bước thì nghe có vẻ dài, có vẻ nhiều, nhưng yên tâm đi các bạn, tôi nói các bạn rất đơn giản. Và ngay cái bước số 1 này thôi, nó đã rất đơn giản rồi. Một đứa bé lớp 5 cũng có thể làm được. Quan trọng là cái sự tinh tế và sự chú ý lắng nghe của các bạn mà thôi ha. Bây giờ sẽ vào bước đầu tiên của việc chữa bệnh vô duyên, đó là bước đồng cảm. Xin chào các bạn, đây là bước đầu tiên, bước đồng cảm. Đồng cảm là gì? Trước khi mà giải thích cụ thể với các bạn đó, thì tôi hỏi các bạn một câu trước. Theo các bạn, khi một người bị nói là vô duyên đó là khi anh ta nói chuyện hay anh ta im lặng? Khi anh ta nói chuyện đúng không? Vậy thì bây giờ cái cách đầu tiên để triệt tiêu cái sự vô duyên, cái sự nhạt nhẽo là nói ít lại. Và nếu được thì không nói, càng tốt. Đương nhiên thì cái bài này được đặt tên là cách nói chuyện có duyên, nên đương nhiên các bạn yên tâm, tôi không có kêu các bạn im luôn, như vậy là vô duyên thúi nữa. Nhưng mà bước số 2, bước số 3, bước số 4 tôi sẽ chỉ các bạn cách nói. Còn riêng ở bước đầu tiên tôi cần các bạn đừng nói nhiều. Nếu có thể thì hãy im lặng và thể hiện sự đồng cảm. Điều này rất quan trọng. Và sự đồng cảm này tôi cho rằng nó chiếm đến 70% con đường vào trái tim của người khác. 3 bước sau cùng mà tôi sẽ chỉ với các bạn thực chất chỉ chiếm 30% thôi. Còn cái bước quan trọng để lấy lòng người khác, để đi vào trái tim của họ là bước các bạn đang nghe đó. Bước dễ nhất nhưng quan trọng và mạnh mẽ nhất, đồng cảm. Vậy thì đồng cảm là gì? Rất dễ. Các bạn khi nói chuyện với một người nào đó, các bạn để ý xem tâm trạng của họ hiện tại đang ở trạng thái nào. Và các bạn chỉ cần lắng nghe thôi thì các bạn sẽ có thể dịch chuyển được tâm trạng của các bạn trùng với tâm trạng của họ. Chấm hết. Các bạn không cần làm gì cả. Tôi khẳng định điều này luôn. Các bạn thậm chí không cần phải cố gắng để cảm nhận như họ luôn á. Bạn chỉ cần lắng nghe và tập trung hoàn toàn khi họ nói chuyện thì bạn sẽ cảm nhận được tâm trạng của họ. Và tự nhiên bạn cũng sẽ chuyển sang cái tâm trạng đồng cảm như thế. Vậy thì mấu chốt ở đây là sự tập trung nha. Bây giờ tôi lấy một cái ví dụ luôn cho các bạn hiểu. Lấy cái ví dụ quen thuộc đi ha. Ví dụ quen thuộc của cái phần đầu đi. Một cô bạn gái thi rớt đại học và tới chia sẻ với các bạn. Thì bây giờ đầu tiên là xác định vấn đề đi nha. Tâm trạng của cô này hiện tại là như thế nào? Buồn, đúng không các bạn? Buồn, quá buồn, đi rớt đại học mà.
Thì bây giờ chỉ cần bạn tập trung bạn nghe cổ nói thôi, bạn thừa cảm nhận được cổ buồn. Và để đi tới trái tim của cô ấy á, bạn không cần làm gì cả, bạn chỉ cần im lặng và thể hiện cho cổ biết là bạn buồn vì cổ buồn là xong. Và bạn không cần phải diễn, bởi vì tôi nói rồi, cảm xúc có thể lây lan. Chỉ cần bạn tập trung thì tự nhiên bạn cũng cảm thấy chia sẻ và cảm thấy buồn cho cô ấy. Huống hồ gì đây là một người bạn yêu nữa, bồ của bạn mà, đúng không? Đơn giản như vậy thôi là bạn đã tới trái tim của họ rồi đó. Còn nói cái gì, tôi lặp lại một lần nữa, qua bước số 2, số 3, số 4 tôi sẽ chỉ. Còn hiện tại như vậy là đủ. Đồng cảm và nói ít lại thôi, thậm chí là không cần nói. Ngồi im lặng và cho họ biết là bạn cũng buồn như họ là được. Nhìn vào mắt của họ, gật đầu, lắng nghe, ôm họ một cái, ví dụ vậy. Sao cũng được, thể hiện là buồn. Đấy, qua một cái ví dụ tiếp theo đi. Ví dụ về một đứa bạn mới mua một cái giỏ sách 500.000, nó khoe với các bạn. Xác định vấn đề liền, con nhỏ này tâm trạng đang như thế nào? Đang vui đúng không? Đang vui thì bạn cũng vui. Đó, cười cái. Có thể nói đại một câu đơn giản, đù, dữ. Ví dụ vậy là có duyên các bạn, không cần gì hết. Nói ít thôi, thậm chí nếu không nói thì cũng không sao cả. Thể hiện bạn vui, bạn cười cái, hoặc là bạn lém lỉnh cái, một cái câu ngắn kiểu như đù, tôi đưa mượn coi thử, kiểu vậy. Thì người ta đang khoe, người ta rất thích một cái sự đồng nhịp với bạn. Đó, cái sự đồng nhịp, cái sự đồng cảm nó quan trọng lắm. Cần quái gì bạn phải nói. Bạn nói nhiều mà bạn nói tầm bậy thì nó sẽ vô duyên. Chi bằng chúng ta nói ít lại. Và tôi đang nói ở cái khía cạnh là chúng ta giao tiếp với người khác nha. Còn cái bài giảng này, ông nào mà nói tôi nói chuyện nhiều á là tôi không thèm nói nữa luôn á. Riêng cái bài giảng này thì phải nói nhiều các bạn mới hiểu, chứ không giải thích sao các bạn hiểu. Nên phân định rõ cho tôi nha. Tôi đang hướng dẫn các bạn cách để nói chuyện với người khác về sự giao tiếp nha. Còn các bạn ngồi giảng bài và đặc biệt là ngồi trước cái mic thì hoàn cảnh nó hoàn toàn khác nha. Bây giờ chúng ta qua tiếp một cái ví dụ cũng là ở cái phần đầu tiên tôi nói với các bạn đó. Một người bạn tới tìm một cái sự an ủi nơi các bạn và nói là tao thiếu nợ 10 triệu. Thì bây giờ các bạn đánh giá trước đi, tâm trạng của cái thằng bạn này đang như thế nào? Đang buồn và đang chán đúng không? Thì đơn giản, bạn không cần phải nói gì nhiều cả. Bạn chỉ cần lắng nghe nó nói và bạn thể hiện bạn cũng đang ở cùng tâm trạng với nó. Đôi khi bạn chỉ cần thở dài cái như vậy thôi và thể hiện một cái sự nghiêm túc, nhìn thẳng vào mặt nó là có thể đồng cảm được. Còn không thì có thể thở ra một cái, thôi uống gì để tao gọi rồi tao ngồi tao nghe mày nói. Đó, vậy thôi á, như vậy thôi là có duyên đó các bạn. Nhớ nha, ai mà bị bệnh vô duyên thì phải nói ít lại, thậm chí là không nói, thể hiện một cái sự đồng cảm với họ là xong. Rất đơn giản thôi. Và tôi hy vọng các bạn có thể làm tốt được cái bước đồng cảm này. Tôi nói rồi, 70% thành công nằm ở đây nha. Và các bạn chẳng cần làm một cái gì đó ghê gớm cả. Bạn chỉ cần tập trung 100% khi họ nói chuyện. Dẹp hết điện thoại này nọ đi. Bởi vì bây giờ bạn có muốn nói chuyện có duyên không? Bạn có muốn bị người khác xa lánh không? Bạn có muốn bị mang một cái tiếng là thằng đó là thằng xàm, nói chuyện vô duyên không? Nếu không muốn thì đây là lúc các bạn cần tập trung. Và đó là bước đầu tiên để các bạn có thể là một người thú vị trong mắt của người khác. Ok, xong phần 1 nha. Chúng ta sẽ qua tiếp bước thứ 2. Xin chào các bạn đã quay trở lại với phần số 2 của cái phần chữa bệnh. Ở phần đầu tiên thì các bạn đã được hướng dẫn một cái kỹ thuật thực ra là rất dễ, con nít lớp 5 cũng làm được. Đó là gì? Đó là đồng cảm. Cái bước số 2 tôi hướng dẫn các bạn đó là tạm gọi nha. Cái kỹ thuật này là kỹ thuật 5WH nha. 5WH là tượng trưng cho 5 chữ này trong tiếng Anh. Thứ nhất là what là cái gì. Thứ hai là where là ở đâu. Thứ ba là when là khi nào. Thứ tư là who là gì? Là ai. Và thứ năm là why là vì sao. Và các bạn cũng không nhất thiết phải nhớ 5 cái từ này đâu. Các bạn hoàn toàn có thể ghi nó lại và bỏ vào cái ví, cái bóp của mình để từ từ ra ngoài xã hội, ngoại giao nói chuyện, chúng ta lấy ra chúng ta xem từ từ thì nó sẽ trở thành một cái gì đó phản ứng, phản xạ và chúng ta sẽ nhớ nó hoài các bạn ha. Và với cái cách này thì nó hơi khó hiểu chút xíu. Đương nhiên tôi hứa với các bạn tôi giải thích nó dễ hiểu. Tôi xin các bạn khoảng 30 giây thôi cho đến 1 phút để tôi giải thích cái lý thuyết này thì các bạn nghe xong rồi. Đằng sau đó tôi sẽ chỉ lấy ví dụ để các bạn 100% là hiểu luôn các bạn nha. Rồi, cái công thức 5WH này nó hoạt động dựa trên cái phương thức đó là chúng ta sẽ nương theo câu chuyện của người nói nha. Bước 1 là nương theo câu chuyện của người nói. Bước 2 là chúng ta sẽ lấy cái ý chính của câu nói của họ. Và thứ ba, chúng ta sẽ ứng dụng lấy 5WH này và áp vào cái ý chính đó.
thì chúng ta sẽ có được một cách phản hồi lại câu trả lời của họ. Và với cái cách này, nếu các bạn làm thuần thục á, thì tôi nói với các bạn nói chuyện từ 8 giờ sáng cho tới 8 giờ tối cũng không bao giờ gây nhàm chán cho người khác. Tôi khẳng định điều đó nha. Rồi ok, như vậy là xong lý thuyết rồi đó nha. Và tôi biết rất nhiều người nghe xong lý thuyết vẫn không hiểu cái gì hết nên là bây giờ sẽ tới cái phần giải đáp các bạn nha. Bây giờ giải đáp cái gì đây? Lấy lại một cái ví dụ về cái phần trước. Một anh bạn đang nợ 10 triệu đồng và cảm thấy rất buồn và đến tâm sự với bạn, đúng không? Thì anh ta, đầu tiên anh ta nói cái gì? Anh ta nói là: ê mày ơi, thiệt dạo này tao buồn quá, giờ nợ chục triệu mà không biết sao có tiền trả, đang thất nghiệp. Đó. Thì bây giờ các bạn ứng dụng cho tôi. Bước 1 đó là nghe ảnh nói, đúng không? Nương theo câu chuyện của ảnh, nghe ảnh nói. Bước 2, chúng ta xác định cái ý chính trong cái câu của ảnh. Thực ra cái này rất dễ thôi. Các bạn tập trung là các bạn sẽ nghe ngay nha. Thì cái ý chính là nợ 10 triệu, đúng không? Nợ 10 triệu đó là ý chính đó. Bây giờ qua bước số 3, ứng dụng 5WH nha, 5WH vào. Thì rất dễ thôi, lấy cái ý chính và gắn vào cái câu hỏi của từng chữ trong 5WH là lụm thôi. Ví dụ bây giờ chữ what là gì? What có nghĩa là cái gì, đúng không? Bạn có thể hỏi lại ảnh một câu kiểu như: ủa, mày làm gì mà mày nợ tới 10 triệu vậy? Đó, các bạn thấy không? Và các bạn hỏi như thế này không bao giờ các bạn bị nói là vô duyên. Đơn giản vì bạn đang nương theo câu chuyện của họ. Bạn hỏi vì bạn quan tâm. Bạn hỏi vì người ta đã mở lòng ra trước. Người ta muốn chia sẻ với bạn. Thành ra yên tâm đi, không bao giờ sợ vô duyên đâu. Và chúng ta chỉ nói một chút xíu như thế này thôi là người ta sẽ nhớ tới mình hoài. Người ta sẽ thương mình hoài đó các bạn. Bởi vì các bạn đang nói vì người khác. Và cộng với cái bước số 1 là cái bước đồng cảm. Qua cái bước này hỏi thăm thì thôi các bạn, người ta nhớ các bạn hoài cho tới chết luôn. Tôi nói thật với các bạn đó. Các bạn thử làm đi, rồi các bạn sẽ thấy các bạn trở thành một người quan trọng như thế nào nha. Bây giờ chữ what rồi, tôi qua chữ số 2 đi. Chữ where là ở đâu, đúng không? Thì từ cái ý chính là nợ đó, chúng ta sẽ nói một cái câu: Ủa mày nợ ở đâu mà tới 10 triệu vậy? Thì ảnh sẽ có cách ảnh trả lời, đúng không các bạn? Rồi bây giờ qua chữ tiếp theo, chữ when là khi nào, lúc nào đó, hoặc là bao lâu. Các bạn có thể hỏi một câu kiểu như là: ủa mày nợ lâu chưa? Sao không nói tao biết? Kiểu vậy. Đấy, thì các bạn thấy ngọt ngào, chia sẻ và nhẹ nhàng, không sáo rỗng, không đao to búa lớn và rất có duyên ha. Bây giờ qua tiếp một cái câu nữa là chữ who đi. Chữ who là ai? Ủa mày nợ ai vậy? Kiểu vậy. Ủa mắc nợ hả? Nợ ai vậy? Kiểu vậy. Hoặc là ủa, qua chữ why luôn. Ủa sao mà phải nợ dữ vậy mày? Tao thấy mày cũng gia đình, cũng công việc, cũng đâu đến nỗi đâu, sao nợ dữ vậy? Kiểu vậy. Đó, anh em, bạn bè, bản thân nói một cái cách chia sẻ như vậy thì anh em sống với nhau hoài cũng được các bạn. Thật sự luôn á. Không bao giờ có những cái sự xích mích các thứ nha. Thì bây giờ tôi lấy đại một cái để tôi phân ra cho các bạn thấy đi ha. Thì nói chữ what đi. Giả sử tôi trả lời lại là: ủa mày làm gì mà phải nợ dữ vậy? Thì bạn tôi mới trả lời, ví dụ: tao mượn nợ cho thằng con đi khám bệnh, tự nhiên cái nỗi ban. Đó, thì bắt đầu các bạn nghe một cái dữ liệu và các bạn rút ra tiếp được một cái ý chính của cái câu anh mới nói. Nhớ là nói chuyện là phải tập trung nha, nếu không là nhạt lắm. Sau khi mà tập trung rồi, các bạn thừa biết cái ý chính á, đó là gì? Đó là thằng con của thằng bạn tôi bị bệnh nổi ban và phải tốn tiền để chạy chữa, sinh ra mới mắc nợ, đúng không? Vậy thì bây giờ ứng dụng công thức 5WH, lấy đại một cái gì đó hỏi. Các bạn ứng dụng quen thì các bạn sẽ xẹt qua ha. Ví dụ chữ where đi, rồi hỏi: rồi nó làm sao rồi? Giờ nó đang nằm ở đâu? Về nhà chưa mày hay còn nằm trong bệnh viện? Đó, ví dụ vậy. Thấy không? Các bạn thấy sự vi diệu của 5WH không? Đó, tôi mới lấy một chữ ra thôi á, lấy những cái chữ khác nó lại sinh ra nhiều cái câu hỏi quan tâm hơn. Đó, nói chuyện như thế này là người ta sẽ chết vì bạn đó, tôi nói thật. Sau này mà các bạn gặp khó khăn, người ta sẽ sống chết để bảo vệ bạn đó. Bởi vì tôi là người đã trải qua rồi, tôi biết. Đấy, thì bắt đầu anh bạn đó lại tiếp tục nói nó đang nằm ở Nhi Đồng. Đó, thì bắt đầu tôi có thể lấy tiếp một cái từ nào đó. Bây giờ tôi xẹt qua chữ when đi. When là lúc nào, có khi nào. Đó, thì tôi có thể nói: ủa gì, tuần này chắc để tao ghé qua tao thăm coi thằng nhóc sao mày. Trời ơi, con bệnh mà tới giờ mới nói tao biết. Ví dụ vậy. Các bạn thấy không? Nãy giờ chỉ là một cái đoạn ngắn thôi mà chúng ta đáp qua đáp lại, thể hiện có sự chân tình. Và đó là cái dạng giao tiếp mà ai cũng thèm trong cuộc sống này hết các bạn nha. Ai cũng thèm trong cuộc sống này hết. Và cứ thế tiếp tục. Tôi nói với các bạn rồi đó,
Nếu nói chuyện như thế này, tôi có thể nói chuyện một cách chân thành với người khác từ 8 giờ sáng cho tới 8 giờ tối mà không bao giờ sợ cục hứng cả. Và tôi tin các bạn cũng có thể hoàn toàn làm được với công thức 5WH này ha. Bây giờ lấy tiếp một cái ví dụ thứ hai, một cái ví dụ cũng là lúc đầu luôn. Đó là gì? Đó là cô người yêu 18 tuổi, đúng không? Tới chia sẻ với bạn là cổ bị rớt đại học. Thì sau khi mà các bạn gọi là đồng cảm về mặt cảm xúc rồi, thì các bạn có thể ứng dụng tiếp tới cái công thức 5WH này để câu chuyện được tiếp tục và để cổ được san sẻ ha. Chứ để mà lần sau cổ đi kiếm anh nào cổ chia sẻ là mệt các bạn đó ha. Thì các bạn có thể xài đại một chữ đi, tôi lấy đại chữ when đi, là khi nào tôi sẽ hỏi cổ là ủa em biết tin này lâu chưa, thì có thể cổ trả lời là em mới biết, ví dụ vậy, tôi ví dụ thôi nha. Thì tôi sẽ lấy đại chữ who đi, hỏi là ủa vậy là em chưa kể ai, em kể anh đầu tiên á hả? Cái cổ trả lời bây giờ chúng ta phải ra một cái câu nào tiếp theo. Bây giờ lấy đại chữ what đi ha, chữ what. Chúng ta có thể nói kiểu như là anh biết em buồn, giờ em muốn anh làm gì cho em nói đi anh làm liền luôn, miễn em bớt buồn là được à. Đó, các bạn thấy không? Các bạn hỏi các bạn nữ, trong tình huống này các bạn có muốn nghe những lời như vậy không? Và hỏi các bạn nam, tôi hỏi các bạn nói một cái lời như vậy có gì khó không? Không hề khó. Và có công thức không? Có công thức. Và sự chân thành của các bạn mà cộng với cái công thức này là một điều gì đó tuyệt vời. Và tôi biết đến thời điểm này sẽ có rất nhiều bạn gọi là nói là ủa nếu mà như thế này thì giống như là mình là một cái thùng rác để người khác đổ vậy. Các bạn sống như vậy là quá ích kỷ. Cái mà các bạn cần suy nghĩ là vậy nè. Nếu các bạn là một người đang ở trong một cái tình trạng tồi tệ như vậy, bạn có muốn được lắng nghe từ một người khác như vậy hay không? Và giả sử bạn được lắng nghe từ một người như thế thì bạn có mang ơn họ không? Bạn có yêu họ không? Chắc chắn bạn sẽ mang ơn họ đến suốt cuộc đời luôn á. Bởi vì trong rất nhiều trường hợp chúng ta sống ở cuộc đời này, chúng ta chia sẻ một cái gì đó không phải là để chúng ta nhận được lời khuyên hay là sự giúp đỡ về mặt tiền bạc. Đôi khi chúng ta chỉ cần được lắng nghe, cần được chia sẻ thôi. Và người nào có khả năng chia sẻ với người khác là một cái người mà nếu sau này người đó có rơi vào trong khủng hoảng thì sẽ có rất nhiều những cánh tay chìa ra để vực họ dậy. Đó mới là nghệ thuật giao tiếp, đó mới là nói chuyện có duyên đó nha. Thành ra sống mở lòng ra và đừng ích kỷ. Bạn muốn người khác nghe các bạn như vậy, bạn muốn người khác san sẻ và đồng cảm với các bạn, thì chính bản thân các bạn cũng phải làm được chuyện đó. Bởi vì giao tiếp là cái hướng hai chiều qua và lại. Nếu các bạn chỉ khăng khăng các bạn nhận thì các bạn về chơi với giới. Cái bài này không giúp được cho các bạn. Bạn phải cho người khác một cái gì đó. Và tôi thấy thực ra bạn có mất gì đâu. Đổi lại bạn có được sự yêu mến, bạn có được trái tim của người khác. Bạn không thích à? Nếu như vậy thì tôi cũng không biết là liệu bạn sống và bạn muốn cái gì nữa. Riêng với tôi cảm thấy hạnh phúc và hài lòng với cái cách giao tiếp như vậy. Bởi vì tôi được nhiều người yêu mến, tôi được nhiều người yêu quý và tôi tự hào về điều đó. Và tôi hy vọng các bạn cũng cảm thấy như thế. Ok, đó là phần số 2, 5WH.